Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng Quizy, một công cụ trò chơi hóa nội dung học tập giúp bạn tạo các trò chơi ôn tập, tạo bài giảng tương tác, video tương tác hay thẻ ghi nhớ. Mình đã từng giới thiệu về Quizy trước đây nhưng hiện nay đã có rất nhiều thay đổi và nhiều tính năng mới đã được cập nhật mà bạn không nên bỏ qua nhé. Và đây là trang chủ của Quizy trên trình duyệt web. Muốn đổi ngôn ngữ thì bạn có thể bấm vào góc trái bên dưới màn hình để chọn, ví dụ như là tiếng Việt. Đối với Quizy, học sinh để tham gia thì không cần thiết phải dùng máy tính, có thể mở trên điện thoại và cũng không cần cài đặt thêm phần mềm. Đối với giáo viên hay người tổ chức trò chơi thì ta cần bấm đăng ký để tạo tài khoản. Bạn có thể nhập email vào đây để đăng ký hoặc đăng nhập thông qua tài khoản Gmail có sẵn. Sau đó trả lời nhanh các câu hỏi về mục đích sử dụng là gì và vai trò của bạn là ai. Như vậy thôi là tài khoản đã được tạo. Bạn có thể cung cấp thêm các thông tin về trường học mình đang làm việc. Hoặc nếu không tìm được trường của bạn thì bấm ở đây để tự thêm hoặc bấm bỏ qua. Tiếp tục thì bạn có thể xác nhận các môn học hay cấp bậc học mà bạn đang dạy. Ngoài ra còn có thể có một số câu hỏi khảo sát khác nữa bạn có thể trả lời qua thật nhanh. Mục đích của việc này là để Quizy kết nối và gợi ý cho bạn nhiều nguồn liệu và tính năng phù hợp với bạn hơn thôi. Và đây là trang chủ của Quizy khi bạn đã hoàn thành xong tài khoản. Nếu giao diện bây giờ không phải là ngôn ngữ của bạn thì có thể bấm vào tên tài khoản ở góc màn hình, chọn lại ngôn ngữ hiển thị. Giờ mình sẽ giới thiệu sơ qua trước một số dạng hoạt động mà bạn có thể sử dụng với Quizy. Bấm vào tạo mới. Như bạn thấy đây là các dạng hoạt động mà bạn có thể tạo. Bạn hãy rê chuột lên tên hoạt động để xem phần mô tả bằng video ở bên phải. Mình xin phân biệt một chút hai chế độ tạo hoạt động là đánh giá và bài học. Khác biệt ở đây là gì? Nhiều người sẽ dễ nhầm lẫn, nếu muốn tổ chức trò chơi thì chọn đánh giá, còn nếu bạn chọn bài học thì chỉ tạo bài dạy trình chiếu thôi. Nhưng thật ra với lựa chọn tạo bài học, bạn vẫn có thể chèn câu hỏi tương tác để kiểm tra ngay trong lúc dạy kiến thức mới. Điểm khác biệt nữa đó là chế độ đánh giá chủ yếu theo student based, có nghĩa là học sinh sẽ tự chơi, tự trả lời câu hỏi trên thiết bị của học sinh, giáo viên không điều khiển tiến trình câu hỏi. Nên nếu như bạn muốn được điều khiển câu hỏi hay muốn tổ chức lớp học theo kiểu vừa giảng giải nội dung rồi đặt câu hỏi tương tác thì nên chọn chế độ bài học. Ngoài ra Quizy còn có thêm loại hoạt động flashcard, thẻ ghi nhớ. Cái này giống như một công cụ nổi tiếng mình rất yêu thích và đã từng giới thiệu, đó là Quizlet. Hai tính năng còn lại này thì có giới hạn lượt sử dụng với tài khoản miễn phí. Loại đọc hiểu này thì dùng để tạo câu hỏi để kiểm tra lại mức độ hiểu sau khi đọc một đoạn văn bản hay tài liệu có sẵn. Mục đích thì cũng giống như chế độ đánh giá, nhưng cái này thì sẽ mang tính chất là bài tập hơn, ít tính chất giải trí vui vẻ hơn. Loại video tương tác này thì nó sẽ giống với một ứng dụng mình từng giới thiệu, đó là Edpuzzle. Mục đích là để tạo các video bài giảng mà giáo viên có thể nhúng các câu hỏi trắc nghiệm, câu hỏi mở, các lời chú thích xuất hiện ngay trong lúc học sinh đang xem video để kiểm tra mức độ hiểu bài. Trong giới hạn video hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cụ thể chỉ hai chế độ đánh giá và tạo bài học thôi nhé. Bạn bấm ở đây để tạo hoạt động mới. Đây là gợi ý 3 cách để tạo một trò chơi. Nếu bạn đã có sẵn file câu hỏi ở định dạng PDF hay Word rồi, hoặc bây giờ bạn mới bắt đầu tự soạn câu hỏi hoặc tham khảo câu hỏi trong thư viện cộng đồng của Quizy. Và nếu bạn chưa có tài liệu hay ý tưởng gì cả thì có thể nhờ AI tạo câu hỏi. Đây chỉ là giới thiệu thôi nên bạn bấm vào lựa chọn nào cũng được để vào giao diện biên soạn hoạt động. Với lựa chọn nhập bản tính, hai cách tạo câu hỏi tự động là từ tài liệu và dán câu hỏi thì sẽ có sử dụng đến AI trí thông minh nhân tạo. Có nghĩa là nếu bạn chưa có câu hỏi mà chỉ có tài liệu bài học ở dạng file Word PDF thì thả vào đây. Hoặc dán nội dung từ một bài viết nào đó vào đây thì AI của Quizy sẽ tự tạo câu hỏi trò chơi cho bạn. Ví dụ như với file bài học định dạng Word hay PDF thế này, mình thả vào đây, sau đó tùy chỉnh ngôn ngữ của bài trắc nghiệm, số lượng câu hỏi, phân loại môn học và bậc học, rồi bấm tạo quy. Sau vài phút bạn sẽ có kết quả một vài câu trắc nghiệm được tạo từ nội dung bạn cung cấp. Quizy sẽ tự tạo cả câu trắc nghiệm lẫn câu tự luận, tự cài đặt thời gian, số điểm của mỗi câu. Bạn có thể thay đổi nếu muốn. Bạn cũng nên xem lại các lựa chọn trắc nghiệm và đáp án để bấm chỉnh sửa lại nếu cần thiết. Bạn vẫn có thể tiếp tục dùng AI để tạo thêm câu hỏi. Tuy nhiên, bạn lưu ý là mỗi lần tạo câu hỏi tự động cũng như mỗi lần sử dụng các tính năng AI khác ở đây, bạn sẽ tốn credit AI. Mà giới hạn hiện tại Quizy khi bạn dùng tài khoản miễn phí là chỉ có 10 credit mỗi tháng thôi. Điều này là tương tự khi bạn tạo câu hỏi Quizy tự động bằng AI từ prompt hay bằng từ khóa chủ đề, hay chèn đường link của bài viết, bài báo hoặc link một video YouTube để AI tự tạo bộ câu hỏi cho bạn. Các cách này thì sẽ đều tốn lực thực hiện với AI.
Hai cách khác nữa không tốn lực AI dành cho tài khoản miễn phí đó là nếu bạn đã từng tạo trắc nghiệm trên Google Form thì sẽ rất dễ dàng và nhanh chóng để chuyển đổi nó qua trò chơi ở Quizy. Một lựa chọn khác nữa là nhập liệu câu hỏi theo bảng tính. Lúc này bạn sẽ tải file một bảng tính Excel về và nhập câu hỏi, câu trả lời theo định dạng, rồi sau đó tải ngược lên Quizy để tạo trò chơi. Cách này thì sẽ giúp bạn nhập được câu hỏi một cách hàng loạt và nhanh chóng hơn là soạn riêng lẻ từng câu hỏi. Còn nếu bạn muốn soạn riêng lẻ thủ công từng câu hỏi thì bạn chọn tạo từ đầu. Bạn có thể gõ các từ khóa liên quan đến chủ đề bài học hay từ khóa môn học, cấp học vào khung tìm kiếm để tham khảo và bấm tìm kiếm để xem các bộ câu hỏi của những giáo viên khác trên cộng đồng Quizy. Nếu có câu hỏi nào hay bạn muốn sử dụng lại thì bạn chỉ cần bấm nút thêm câu hỏi để sao chép về bộ câu hỏi của bạn. Những câu hỏi đã sao chép đều có thể tùy chỉnh lại về thời gian, số điểm, loại câu hỏi hay bấm chỉnh sửa để sửa nội dung hay đáp án. Đó là cách tham khảo và sử dụng lại kho câu hỏi trên cộng đồng Quizy. Còn nếu bạn muốn tự soạn câu hỏi thì bấm thêm câu hỏi. Như bạn thấy, đây là các loại câu hỏi mà Quizy đang có. Rê chuột đến từng loại câu hỏi, bạn sẽ xem được đoạn video bên phải mô tả lại giao diện loại câu hỏi đó sẽ được thể hiện như thế nào khi học sinh tham gia chơi. Mặc dù có nhiều loại câu hỏi khá phong phú và thú vị, chẳng hạn như dán nhãn, đánh dấu, phân loại v.v. Nhưng nếu bạn đang dùng tài khoản miễn phí thì hiện tại các loại câu hỏi mà bạn có thể tạo chỉ là trắc nghiệm, điền vào chỗ trống, câu hỏi vẽ hình, câu hỏi tự luận, word cloud, câu hỏi khảo sát. Nếu môn học hay nhu cầu của bạn cần sử dụng các loại câu hỏi khác thì hãy cân nhắc việc nâng cấp tài khoản Premium. Còn giờ thì mình sẽ giới thiệu các định dạng câu hỏi dành cho tài khoản miễn phí. Trước hết là loại kinh điển nhất, đó là trắc nghiệm nhiều lựa chọn. Đây là giao diện biên soạn câu hỏi. Khi soạn nội dung cho phần hỏi hay phần đáp án, bạn có thể tô đậm, in nghiêng, gạch chân hay chèn các ký hiệu đặc biệt. Ngoài ra, bạn có thể chèn hình ảnh, âm thanh và cả video vào nội dung hỏi. Để chèn hình ảnh thì bạn có thể dùng hình tải từ máy tính, từ link hình ảnh hay gõ từ khóa tìm kiếm để tìm hình phù hợp. Tương tự như hình ảnh thì cách chèn video cũng vậy, bạn có thể chèn video từ file bạn đã có sẵn, từ đường link hay bằng từ khóa tìm kiếm. Lưu ý khi chèn video vào câu hỏi thì bạn có thể chọn thời điểm bắt đầu và kết thúc phát video để video ngắn hơn, loại bỏ phần thừa không liên quan câu hỏi. Với chế độ âm thanh thì cũng cho phép bạn tự chèn file âm thanh định dạng MP3 hoặc là bạn có thể ghi âm trực tiếp. Tương tự như vậy, Quizy cũng cho phép bạn chèn hình ảnh khi soạn nội dung các lựa chọn bên dưới. Mặc định là có 4 lựa chọn, bạn có thể bấm xóa bớt hoặc là bấm thêm lựa chọn, số lựa chọn tối đa là 5. Sau khi soạn xong nội dung thì nhớ bấm đánh dấu ở góc phải lựa chọn nào là đáp án đúng. Hiện chúng ta đang chọn chế độ chỉ một đáp án đúng. Nếu bạn cho phép nhiều hơn một thì chuyển sang chế độ cho chọn nhiều đáp án đúng. Để người học dễ dàng ôn lại kiến thức hơn, bạn có thể bấm vào đây để chèn phần giải thích cho đáp án bằng lời nói, hình ảnh, video hay là đường link tài liệu tham khảo liên quan. Tiếp theo, xem lại về mức điểm hay thời gian cho câu hỏi này mà bạn muốn cài đặt là bao nhiêu trước khi bấm lưu câu hỏi này vào trò chơi đang soạn. Tương tự như câu trắc nghiệm nhiều lựa chọn thì mình xin giới thiệu loại câu hỏi khảo sát. Điều khác biệt cơ bản là loại câu hỏi này không có đúng sai, bạn chỉ dùng nó để khảo sát và thăm dò ý kiến của số đông với các lựa chọn bạn đưa ra mà thôi. Nếu bạn cũng muốn khảo sát ý kiến theo kiểu lấy ý tưởng công não brainstorming thì hãy thử dùng dạng word cloud này. Các ý kiến sẽ thể hiện như hình đám mây, những ý tưởng nào mà được lặp lại nhiều lần thì đám mây càng to. Cách thiết lập cũng chỉ đơn giản là nhập câu hỏi của bạn vào đây, nhưng nhớ là với dạng câu hỏi này hãy cài đặt lại thời gian lâu hơn một chút để học sinh kịp gõ câu trả lời nhé. Khi tổ chức một trò chơi trực tuyến thì có một dạng câu hỏi mà thường gặp nhiều khó khăn đối với việc chấm điểm tự động, đó là điền vào chỗ trống. Nhưng Quizy có một số cài đặt đặc biệt khắc phục được điều đó. Sau khi bạn đặt câu hỏi dạng điền khuyết, bạn sẽ nhập đáp án của phần khuyết ở đây. Đặc biệt đó là bạn có thể cài đặt cách hộp điền đáp án được hiển thị như thế nào đối với học sinh bằng cách bấm vào cài đặt. Hộp điền đáp án có thể là hộp R như thế này hoặc là dải ô đơn liên tục. Với kiểu hộp R như vậy thì học sinh sẽ có thêm cơ sở số lượng ký tự của đáp án để dự đoán. Nếu bạn không muốn học sinh đoán đáp án dựa trên số ký tự thì bạn có thể chọn dải ô đơn. Với lựa chọn này bạn có thể bật thêm câu trả lời thay thế, tức là những đáp án khác tương đương cũng được chấp nhận là đúng. Nếu đáp án trả lời có nhiều từ đồng nghĩa, từ gần nghĩa tương đương thì bạn nên bật nó lên, rồi sau đó cài đặt đáp án chính xác và các đáp án gần đúng hay thay thế tương đương. Bạn cũng có thể viết gợi ý trả lời cho học sinh. Nếu ngôn ngữ của câu hỏi là tiếng Việt thì bạn nên bật chế độ bỏ qua dấu trọng âm để ứng dụng chấm điểm được chính xác hơn. Ngoài ra bạn cũng có thể cho phép học sinh gửi hình kèm với việc gõ đáp án. Sau khi soạn xong định dạng điền vào chỗ trống thì bạn lưu lại vào bộ câu hỏi. Định dạng câu hỏi tiếp theo là vẽ. Sau khi nhập câu hỏi, tùy nội dung hỏi mà bạn có thể cho học sinh vẽ để phản hồi trên bảng vẽ trống.
Khi đó màn hình của học sinh sẽ hiện ra trang vẽ trắng với các công cụ bút, độ dày nét khác nhau, bảng chọn màu vẽ và gom tẩy để tự do thao tác trên trang trắng. Còn đối với ví dụ của câu hỏi này thì mình sẽ chọn một hình ảnh sơ đồ để học sinh đánh dấu, nên bấm vào đây để tải hình lên từ máy, tìm kiếm hoặc chèn link hình ảnh. Hình tải lên, bạn có thể cắt lại khung hình cho phù hợp rồi lưu. Khi đó lúc học sinh nhìn thấy câu hỏi, học sinh có thể trả lời bằng cách đánh dấu vào hình. Định dạng câu hỏi miễn phí cuối cùng đó là tự luận. Giới hạn câu trả lời học sinh có thể nhập là 1000 ký tự nên nó sẽ không phù hợp cho những nội dung quá dài. Với dạng câu hỏi này thì chủ yếu là bạn sẽ phải tự chấm thủ công sau khi kết thúc trò chơi. Tuy nhiên, bạn có thể dùng AI để chấm điểm tự động dựa trên nội dung đáp án mà bạn xác định. Khi bạn kích hoạt tính năng này thì AI sẽ phân tích độ trùng khớp giữa câu trả lời của học sinh với đáp án có sẵn để chấm điểm. Các dạng câu hỏi còn lại là dạng câu hỏi dành cho tài khoản trả phí Premium. Theo mình thì nó có tính tương tác hơn, thú vị hơn so với kiểu trắc nghiệm truyền thống. Nên nếu bạn có nhu cầu và phù hợp với môn học bạn đang dạy thì có thể cân nhắc nâng cấp tài khoản để sử dụng. Sau khi đã soạn xong câu hỏi cho bài quiz thì bạn có thể bấm ở đây để xem lại nó sẽ hiển thị như thế nào đối với học sinh ở chế độ người chơi. Kiểm tra lại cài đặt thời gian và điểm số, sau đó bấm xuất bản. Đặt tên, cài đặt chủ đề nội dung, cấp bậc học v.v. Lưu ý vì bạn dùng tài khoản miễn phí nên bạn chỉ có thể để chế độ hiển thị là công khai trong thư viện Quizy. Thêm ảnh bìa nếu muốn và bấm xuất bản. Vậy là việc tạo trò chơi của bạn đã hoàn thành. Bạn luôn có thể tìm lại các trò chơi bạn đã tạo khi bấm vào mục thư viện và cũng có thể xem trước chế độ hiển thị khi chơi. Điều thú vị nữa là nếu bấm vào đây, bạn cũng có thể tải xuống trò chơi này dưới dạng phiếu câu hỏi như thế này mà bạn có thể in ra để học sinh làm bài trên giấy nếu như không thể tổ chức chơi trực tuyến. Trước khi in ra thì kiểm tra các mục bạn muốn hiển thị, cỡ chữ, cỡ hình ảnh, đáp án ở cuối trang. Nếu bạn muốn tạo nhiều phiếu đề thi khác nhau thì bạn có thể bật chế độ trộn câu hỏi và lựa chọn. Xong rồi thì bạn chỉ cần bấm để tải xuống định dạng PDF để in ra dùng thôi. Có một vấn đề bạn cần lưu ý nhé. Bạn hãy nhớ tắt chế độ hiển thị đáp án đi để tránh trường hợp khi bạn lỡ bật chế độ trình chiếu ở cửa sổ này trước khi tổ chức chơi, học sinh sẽ nhìn thấy trước hết đáp án. Rồi bây giờ mình sẽ chia sẻ về cách thức tổ chức trò chơi Quizy nhé. Đối với chế độ chơi có rất nhiều chế độ chơi khác nhau, mình sẽ giới thiệu sau. Nếu bạn muốn nhanh chóng làm quen với cách đơn giản nhất thì bạn bấm vào đây và chọn bắt đầu nhanh. Đây là giao diện của giáo viên trình chiếu màn hình có phần hướng dẫn học sinh cách thức tham gia vào trò chơi. Bạn có thể bấm vào đây để phóng to hướng dẫn. Học sinh có thể quét mã hoặc là vào đường link và nhập mã số tham gia trò chơi. Lúc này ở giao diện của học sinh, sau khi vào được trò chơi bằng cách quét mã hay mở link, học sinh sẽ nhập mã số game, sau đó nhập họ tên. Tiếp tục trên điện thoại hay máy tính của mình, học sinh sẽ nhìn thấy số lượng và danh sách các bạn chơi khác. Tính năng Power Up ở đây là các chức năng trợ giúp và điểm thưởng cho trò chơi mà học sinh được tặng thêm ngẫu nhiên, kiểu như là ngưng thời gian, tăng thêm thời gian nhân đôi số điểm cho một câu hỏi v.v. Nếu không thích cái tính năng này, học sinh có 3 lượt shuffle ngẫu nhiên để tìm được các tính năng khác. Ngoài ra một tính năng rất thú vị nữa là học sinh có thể thay đổi nhân vật chơi Quibbit của mình ở đây trong lúc chờ giáo viên bắt đầu trò chơi. Học sinh có thể chọn màu da, áo, quần, giày dép, nón, phụ kiện cho nhân vật của mình. Khi ưng ý thì chỉ cần bấm lưu Quibbit. Lúc này ở giao diện của giáo viên, bạn sẽ nhìn thấy các học sinh đã tham gia vào trò chơi. Khi danh sách đã đầy đủ, bạn có thể bấm bắt đầu chơi. Bây giờ học sinh sẽ nhìn thấy câu hỏi trên thiết bị của học sinh. Mỗi học sinh trả lời xong câu nào thì tự chuyển sang câu tiếp theo mà không cần chờ nhau. Còn trên màn hình trình chiếu của giáo viên sẽ nhìn thấy bảng theo dõi tiến trình chơi chung của cả lớp, bảng xếp hạng của các thành viên tham gia chơi theo tỷ lệ trả lời đúng và điểm số. Khi theo dõi tiến trình chơi của cả lớp, bất cứ lúc nào bạn cũng có thể bấm kết thúc. Ngay lập tức bạn sẽ thấy bảng xếp hạng chúc mừng và xem được tổng kết và thống kê toàn bộ trò chơi của cả lớp theo thành tích tổng quan hay theo câu hỏi. Bất cứ lúc nào bạn cũng có thể xem lại báo cáo của những trò chơi đã từng tổ chức. Ở trang chủ, bấm vào đây để xem lại báo cáo các đợt tổ chức chơi trong lịch sử. Chọn lần tổ chức chơi mà bạn muốn xem lại, xem thống kê theo người chơi hay câu hỏi bên dưới, hoặc tải xuống báo cáo định dạng Excel hoặc định dạng file PDF. Vừa rồi là chế độ chơi Classic cơ bản và truyền thống của Quizy. Giờ mình sẽ giới thiệu 5 chế độ chơi khác rất thú vị của Quizy. Chế độ mà chúng ta vừa mới thử chính là chế độ chơi cá nhân. Bạn có thể cài đặt thêm về số lần cho phép học sinh chơi lại, có bật cho phép học sinh trả lời lại những câu hỏi đã sai hay không, có bật tính năng tấn công và bảo vệ hay không. Cái này có nghĩa là học sinh có thể che điểm, bảo vệ điểm của mình hay trừ điểm của bạn khác. Nếu bạn muốn tắt chế độ trợ giúp và điểm thưởng để loại bỏ tính may rủi của trò chơi thì bấm ở đây.
Bạn cũng có thể cân nhắc các tùy chỉnh khác nếu cần. Chế độ tiếp theo là Mastery Pick. Thì thật ra nó cũng giống như chế độ Classic bên kia thôi, chỉ khác ở chỗ giao diện chơi bây giờ sẽ kiểu như trò chơi thi leo núi như thế này. Điều khác biệt nữa ngoài giao diện đó là học sinh sẽ có thể chơi đi chơi lại đến khi nào leo đến đỉnh núi, tức là đạt đến mục tiêu tỷ lệ trả lời đúng mà giáo viên đã đặt ra. Với chế độ chơi này, bạn có thể cài đặt thời lượng kết thúc trò chơi hay đặt mục tiêu phần trăm trả lời đúng mà học sinh cần đạt được. Chế độ tiếp theo là chế độ chơi Adjusted Pace, tức là theo nhịp độ mà giáo viên tổ chức. So với hai chế độ trước thì học sinh sẽ tự trả lời theo tốc độ cá nhân và tự chuyển sang câu hỏi khác. Còn với chế độ chơi này thì giáo viên sẽ điều khiển bảng câu hỏi. Như vậy bạn có thể tổ chức chơi từng câu, đợi học sinh trả lời xong mới chuyển sang câu hỏi khác hay dừng lại để nói thêm, giải thích thêm về đáp án. Tiếp tục với chế độ kiểm tra, đặc trưng chủ yếu của chế độ này là chắc chắn học sinh sẽ không sử dụng được các tính năng trợ giúp và điểm thưởng. Học sinh sẽ bắt buộc đăng nhập bằng email để tham gia vào trò chơi nhằm kiểm soát số lần học sinh làm bài. Bạn có thể chọn chế độ này nếu bạn muốn dùng kết quả của trò chơi làm kết quả kiểm tra đánh giá mang tính chính thức và nghiêm túc. Chế độ tiếp theo là chế độ chia đội. Cách chơi của nó cũng giống như kiểu Classic cơ bản, nhưng giờ học sinh sẽ được chia ngẫu nhiên theo số đội nhóm mà giáo viên cài đặt. Học sinh trả lời đúng sẽ được tính điểm cho đội nhóm của mình. Với chế độ chơi này thì bạn chủ yếu chỉ cần cài đặt số lượng đội nhóm tùy theo tình hình thực tế của lớp học là được. Chế độ chơi cuối cùng là Paper Mode, chế độ giấy. Đây là một chế độ đặc biệt của Quizy mà học sinh có thể tham gia chơi trực tuyến mà lại không cần dùng đến thiết bị điện thoại hay máy tính và cũng không cần có kết nối Internet. Cách thức tổ chức với chế độ này là bạn cần bấm vào đây để in bộ thẻ Quizy. File in tải xuống sẽ có phần hướng dẫn và 60 trang tương ứng với số lượng 60 thẻ có hình mã để quét. 4 cạnh của thẻ tương ứng với 4 đáp án A, B, C, D. Học sinh chọn đáp án nào thì xoay dựng đứng cạnh tờ giấy đó lên. Lúc này chỉ cần giáo viên mở Quizy trên máy tính để chiếu câu hỏi cho học sinh xem. Đồng thời giáo viên mở ứng dụng Quizy trên điện thoại để bật chế độ quét mã bằng camera. Bạn chỉ cần lướt nhanh camera qua các thẻ mã để Quizy quét mã và thống kê các đáp án của cả lớp trong vòng vài giây. Chế độ chơi mới mẻ này của Quizy giống như một ứng dụng khác có tính năng tương tự, đó là Flickr. Nó sẽ rất hữu ích khi bạn muốn tổ chức chơi game nhưng điều kiện lớp học không có wifi, internet hay sinh viên không có thiết bị để chơi trực tuyến. Tuy nhiên, bạn lưu ý bạn chỉ có thể chơi chế độ này khi các câu hỏi bạn soạn đều phải là dạng câu hỏi trắc nghiệm 4 đáp án. Cũng như số lượng giới hạn học sinh có thể tham gia là tối đa 60 học sinh tương ứng với 60 thẻ in mà thôi. Tóm lại đó là 6 chế độ chơi khác nhau mà Quizy hiện có. Bạn muốn chọn chế độ nào cũng được, sau đó bấm bắt đầu để tổ chức chơi. Cách thức tổ chức thì cũng tương tự như cách tổ chức chế độ Classic cơ bản mà mình đã minh họa rồi. Ngoài 6 chế độ chơi trực tuyến trên lớp, bạn cũng có thể chỉ định hoạt động này như một dạng bài tập về nhà bằng cách bấm vào giao bài. Có 3 chế độ giao bài. Thật ra 3 loại này chỉ khác nhau một chút xíu. Loại cơ bản thông dụng nhất là Practice and Review. Cái này thì sẽ mang tính chất thi đua hơn. Học sinh trả lời đúng trong thời gian càng ngắn thì số điểm cho câu trả lời càng cao. Bạn có thể bật tắt chế độ tính điểm theo thời gian trả lời ở đây. Còn chế độ làm chủ và học hỏi thì không quan trọng về thi đua số điểm của từng câu hỏi mà học sinh cần đạt được tỷ lệ trả lời đúng của cả bài là bao nhiêu % theo mục tiêu mà giáo viên đặt ra. Với chế độ này bạn có thể bật cho phép số lần học sinh có thể thử trả lời lại khi lỡ trả lời sai một câu hỏi nào đó. Chế độ cuối cùng là chấm điểm. Cái này thì nó giống với chế độ số 1 Practice and Review thôi, nhưng sẽ không có lựa chọn cho các tính năng may rủi và giải trí của trợ giúp và điểm thưởng, vì chế độ này sẽ mang tính chất nghiêm túc hơn. Học sinh bắt buộc phải đăng nhập vào Quizy bằng email để ghi nhận kết quả làm bài và giới hạn số lần có thể thực hiện lại bài kiểm tra. Với chế độ này thì bạn nên bật trộn câu hỏi và trộn câu trả lời ngẫu nhiên. Đó là 3 chế độ giao bài tập. Bạn cần cài đặt thời gian, hiệu lực bắt đầu và kết thúc. Mặc định là 1 ngày, bạn có thể bấm vào đây để thay đổi. Xác định thời hạn xong thì bạn bấm nút giao bài ở góc bên phải. Đây là 2 cách để chia sẻ bài tập cho học sinh tham gia. Một là vào đường link chung này rồi nhập mã của bài tập. 2 là bạn copy đường link riêng của bài tập rồi gửi cho học sinh qua tin nhắn hay email hay mạng xã hội. Một khi có học sinh nào đang thực hiện bài tập về nhà, Quizy sẽ thông báo cho bạn về tiến trình chung mới nhất ở đây. Hết thời hạn bạn đã cài đặt thì học sinh sẽ không thể truy cập vào link để làm bài được nữa, hoặc bạn có thể bấm kết thúc sớm bất cứ lúc nào. Như vậy vừa rồi mình đã giới thiệu 3 chế độ giao bài về nhà và 6 chế độ chơi trực tuyến. Sau đây mình sẽ giới thiệu sơ qua chế độ bài học. Nếu bạn có file PowerPoint hay file Google Slide thì chỉ cần thả vào đây. Nhớ là nếu bạn có file PowerPoint thì hãy lưu file với định dạng PDF trước nhé. Như vậy Quizy sẽ tự chuyển đổi và đồng bộ cho bạn. Nếu không có sẵn bài giảng thì bạn bấm tạo từ đầu để tự soạn thảo, nhập slide tiêu đề, bấm thêm slide để tìm các layout thiết kế slide khác. Khu vực này là các mẫu layout nội dung.
Bạn chọn một kiểu layout, rồi nó sẽ hiện ra nhiều mẫu thiết kế có sẵn cho bạn sử dụng. Bạn cũng có thể đổi tông màu sắc khác theo ý thích. Bạn có thể thêm vào slide nội dung, các hộp chữ, hình ảnh, video, âm thanh, các hình dạng cơ bản hay bảng biểu. Nhưng nói chung theo mình thì các phần biên soạn này trên Quizy ở mức cơ bản thôi. Bạn có thể thiết kế slide nội dung trước trên PowerPoint rồi đồng bộ lên đây. Sau đó giữa các slide nội dung bạn sẽ chèn thêm các slide câu hỏi tương tác. Các định dạng câu hỏi thì cũng tương tự như phần hướng dẫn soạn thảo và hướng dẫn sử dụng mà mình vừa mới nói ở phần trước. Sau khi soạn xong bài dạy của bạn, bạn bấm xuất bản, lưu thông tin của bài trình chiếu. Bạn có thể bấm vào đây để trình chiếu bài dạy tương tác với lớp, rồi bấm bắt đầu. Lúc này học sinh cũng sẽ phải bấm tham gia vào lớp học bằng cách quét mã hay nhập mã số để có thể tương tác trả lời câu hỏi khi giáo viên yêu cầu. Cách thức tổ chức cũng tương tự như cách tổ chức chế độ trò chơi mà mình đã hướng dẫn. Như vậy mình đã hướng dẫn bạn gần như đầy đủ cách thức sử dụng Quizy một cách cơ bản nhất. Giờ đây bạn đã có thể tự tin bắt đầu sử dụng Quizy ngay trên lớp học của bạn rồi. Ngoài ra một vài tính năng mở rộng khác của Quizy, ví dụ như các công cụ AI hay chế độ tạo thẻ ghi nhớ flashcard hay chế độ chơi video tương tác vân vân, thì do nó là những tính năng mở rộng và có giới hạn sử dụng hay dành riêng cho tài khoản Premium nên mình sẽ giới thiệu trong một video khác nhé. Chúc các bạn có thể sử dụng Quizy hiệu quả để có những giờ dạy thật hào hứng, sinh động với học sinh của bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.